Cô gái đi tới bệnh viện để khám ngực, nhưng không ngờ người khám lại là một bác sĩ nam. Chị y tá ơi, sao lại là bác sĩ nam vậy? Bác sĩ nam thì sao, mau cởi đồ ra đi. Không có cách nào khác, cô chỉ có thể vừa giả vừa gọi điện thoại, vừa cởi áo con của mình ra. Lúc này cô nghĩ rằng, chỉ cần mình không ngại, thì người ngại chắc chắn là người kia. Sau đó, cô đưa chiếc áo con đã cởi ra đưa cho vị bác sĩ. Vị bác sĩ nhìn thấy thế liền nói, cởi ra là được rồi, không cần đưa cho tôi đâu. Nghe thấy vậy cô gái xấu hổ, cầm lại áo con. Đúng lúc này, cô vô tình nhìn thấy thẻ tên của bác sĩ, và nhận ra bác sĩ nam này chính là mối tình đầu đáng ghét hồi cấp 3 của mình. Để cho mối tình đầu khám ngực, chuyện này nghĩ thôi cũng đã làm người ta cảm thấy hưng phấn. Khương Hỷ Lạc nhìn người đàn ông ở trước mặt. Cô ngại ngùng trực tiếp kéo áo trùm lên đầu. Chuyện này làm cho Đinh Nhiễm có chút bối rối. Gần đây cô có ăn đồ ăn kích thích gì không? Bên này đau không? Không đau. Muốn chết quá. Sau khi khám xong, cô ngại ngùng tới mức không cả đợi được kết quả, trực tiếp giật lấy bệnh án ở trên bàn, dùng tốc độ 100m/giây chạy ra khỏi phòng. Khương Hỷ Lạc ra ngoài còn tự nhủ rằng, đã 10 năm rồi, chắc là cậu ấy không nhận ra mình đâu. Không ngờ giây tiếp theo. Bạn Khương Hỷ Lạc, cậu quên áo con rồi. Hành lang bỗng chốc biến thành một cảnh tượng vô cùng xấu hổ. Vì để xóa bỏ tình cảnh ngại ngùng của mình, Khương Hỷ Lạc giả vờ gọi điện thoại cho ông chủ, không dám quay đầu lại rồi vội vàng chạy khỏi đó. Lúc cô trở về nhà lại phát hiện cửa nhà không mở được. Không lẽ đây chính là kiểu, đã xui xẻo thì uống nước cũng sẽ bị mắc răng sao? Lúc cô gọi điện thoại cho mẹ mới biết, 3 tháng trước, bà mẹ đã gặp được mối tình đầu năm 18 tuổi, định ở cùng với ông ấy rồi còn kết hôn. Bây giờ đã chuyển nhà tới sát vách nhà ông ấy rồi. Không bao lâu sau, Khương Hỷ Lạc tới nhà của bố dượng tương lai ăn cơm. Sau đó, qua cuộc trò chuyện của hai người, Khương Hỷ Lạc mới biết được chú Đinh còn có một cậu con trai tên Tiểu Nhiễm, hơn nữa còn làm bác sĩ. Chuyện này nhất thời làm cô có một dự cảm không lành. Chú Đinh, không phải con trai của chú cũng họ Đinh chứ? Trùng hợp thật đấy, con trai chú cũng họ Đinh. Bạn nói xem có ngạc nhiên, có trùng hợp hay không cơ chứ? Con trai của chú Đinh vậy mà cũng mang họ Đinh. Vậy thì cậu ấy tên là Đinh Tiểu Nhiễm hay là Đinh Nhiễm ạ? Đinh Nhiễm. Nghe thấy lời này, Khương Hỷ Lạc nhất thời hẫng một nhịp. Đúng vào lúc cô quay đầu đi để che giấu biểu cảm lúng túng của mình, lại vừa hay nhìn thấy tấm ảnh đặt ở trên bàn. Đây chẳng phải là người đã khám ngực cho mình sao? Sau khi từ chỗ chú Đinh biết được mối tình đầu sắp về, Khương Hỷ Lạc cảm thấy bữa cơm chẳng còn ngon nữa, vậy nên cô liền vội vàng giả vờ đau bụng và muốn về nhà. Nhưng khi vừa bước ra tới cửa, lại đụng phải Đinh Nhiễm. Chuyện này làm Khương Hỷ Lạc giật mình rồi trượt chân. Đúng vào lúc cô chuẩn bị ngã xuống sàn, Đinh Nhiễm theo bản năng giơ tay ra kéo cô lại. Kết quả là bởi vì quán tính, hai người đã có tiếp xúc thân mật với nhau. Cuộc chạm trán lần này làm cả hai người ngã xuống đất. Đúng vào thời khắc sắp chạm đất, Đinh Nhiễm vô thức giơ tay ra đỡ lấy đầu của Khương Hỷ Lạc. Bố mẹ hai người sau khi nghe thấy tiếng động vội vàng chạy ra, chỉ nhìn thấy hai người bọn họ chật vật nằm ở dưới sàn. Lần đầu gặp mặt mà đã hành đại lễ như này rồi sao? Tuy nhiên cũng chẳng thể nào thay đổi được sự thực, nếu như bố mẹ hai người thực sự ở bên nhau, vậy thì Khương Hỷ Lạc với Đinh Nhiễm sẽ trở thành chị em một nhà. Đinh Nhiễm rõ ràng không hề vui mừng, bởi vì cậu ấy không muốn có một người chị lỗ mãng như vậy. Mà Khương Hỷ Lạc càng cảm thấy ấm ức hơn. Cô thô lỗ chỉ là để tránh phải ngại ngùng khi gặp mặt thôi. Bọn con cũng chẳng phải là bạn bè cấp 3 bình thường, buổi lễ tốt nghiệp hôm đó tôi đã từng nói với cậu rồi. Hóa ra, khi hai người bọn họ còn đang học cấp 3, Khương Hỷ Lạc đã phải lòng Đinh Nhiễm. Trong mắt của cô chỉ toàn là hình ảnh của cậu. Đến lúc tốt nghiệp cấp 3, cuối cùng Khương Hỷ Lạc cũng có đủ dũng khí để tỏ tình với Đinh Nhiễm, nhưng không ngờ lại bị Đinh Nhiễm từ chối. Tôi không có thời gian để lãng phí với cô, cậu ấy nói. Cậu ấy thật sự rất ghét con nữa. Cô chắc chắn là tôi đã nói như vậy sao? Ý của cậu chính là như vậy. Sao cô lại xuyên tạc sai ý của tôi? Bố mẹ nhìn thấy hai người cãi nhau kịch liệt, liền vội vàng khuyên bảo và nói rằng, chuyện này có khi nào là có hiểu lầm gì không? Không có hiểu lầm nào hết, con ghét cậu ta. Nhưng mà mẹ yên tâm, sẽ không ảnh hưởng tới chuyện của mẹ với chú Đinh đâu. Hai người tốt nhất là nên kết hôn và sinh con đi. Nói xong Khương Hỷ Lạc tức giận rời đi. Tuy nhiên cô lại không hề biết rằng, thực ra Đinh Nhiễm vẫn luôn thích cô. Ban ngày ở bệnh viện, lúc Đinh Nhiễm nghe thấy tên của Khương Hỷ Lạc, cậu đã kích động tới mức làm rơi cả cốc nước đang cầm trong tay. Lúc Khương Hỷ Lạc đi ngang qua, cậu cũng căng thẳng tới mức không đeo nổi găng tay. Sau khi Hỷ Lạc về nhà, cô lấy bức ảnh tốt nghiệp ra xem mà đầu óc suy nghĩ rối như tơ vò. Cùng lúc này, Đinh Nhiễm ở bên kia cũng đang ngắm bức ảnh năm đó của bọn họ. Lúc cả lớp bắt đầu chụp ảnh tốt nghiệp, Đinh Nhiễm đã cố ý đẩy cô bạn ở bên cạnh xuống. Vốn dĩ cậu ấy cố ý làm như vậy là để có thể đứng chụp chung với Khương Hỷ Lạc. Chớp mắt đã 10 năm trôi qua, hôm nay cảnh vật vẫn đây mà người đã chẳng còn như xưa được nữa. Nghĩ tới chuyện này, Khương Hỷ Lạc bỗng nhiên có chút buồn bã. Tuy nhiên, chuyện làm cho người ta không ngờ chính là ban đầu Đinh Nhiễm cũng rất thích Khương Hỷ Lạc, nhưng tại sao cậu lại từ chối lời tỏ tình của Khương Hỷ Lạc?
Trải qua một đêm suy nghĩ, vì để không ảnh hưởng tới hạnh phúc sau này của mẹ, Khương Hỷ Lạc quyết định tới tìm Đinh Nhiễm để hỏi rõ mọi chuyện. Nhưng lúc cô vừa đẩy cửa bước vào, lại phát hiện Đinh Nhiễm đang cầm cái áo con mà cô bỏ quên. Đinh Nhiễm, cậu là cái đồ biến thái. Cậu cầm áo con của tôi làm gì? Buông ra. Cậu đợi chút, nhanh lên, bị mắc vào tay rồi. Buông ra. Con muốn ăn sáng ở đâu? Ai ra, em trai à, không phải chỉ là một cái áo con thôi sao? Em lấy trộm làm gì chứ? Chị tặng nó cho em đấy. Chú Đinh à? Khương Hỷ Lạc, cô nói bậy bạ cái gì đó? Cô... Con trai luôn có những sở thích không muốn cho ai biết. Chú tuyệt đối đừng mắng nó nhé. Ai ra, con sắp muộn làm rồi, lần sau con sẽ ăn bữa sáng chú làm nhé. Con đi trước đây. Cô gái đi tới bệnh viện để làm kiểm tra ngực, không ngờ rằng bác sĩ kiểm tra lại chính là mối tình đầu của cô. Khung cảnh lúc này bỗng chốc biến thành một cảnh tượng vô cùng ngại ngùng. Nhưng càng éo le hơn là, mối tình đầu kia lại chính là con trai của vị hôn phu của mẹ. Đây rốt cục là cái duyên phận đáng chết gì đây, đúng thật là mẹ vừa hay chọn đúng nhà mà. Chính vì thế mà mối tình đầu lại tự nhiên trở thành em trai tương lai của cô. Tuy nhiên, điều khiến cô càng không thể ngờ tới chính là ba Đinh và mẹ Khương đã quyết định chuẩn bị kết hôn, hơn nữa còn hy vọng Đinh Nhiễm và Khương Hỷ Lạc sẽ làm phù dâu phù rể cho họ. Tin này đối với hai người họ như sét đánh ngang tai. Lúc đang thảo luận các thủ tục có trong hôn lễ, hai người lại bắt đầu cãi nhau om sòm. Mặc dù Đinh Nhiễm đồng ý hôn lễ của bọn họ, nhưng lại nói rằng mình có hai điều kiện. Thứ nhất, con tuyệt đối không bao giờ gọi Hỷ Lạc là chị. Ai thèm nghe cậu gọi chị chứ? Thứ hai, nếu như Hỷ Lạc làm phù dâu, con tuyệt đối sẽ không làm phù rể. Cậu yên tâm, nếu như cậu làm phù rể thì tôi cũng tuyệt đối không làm phù đâu đâu. Nhìn thấy quan hệ của bọn họ không tốt như vậy, bố mẹ hai bên cũng cảm thấy bất lực, lo lắng sau này khi về một nhà sẽ còn cãi nhau nhiều thêm. Vậy nên ba Đinh muốn hóa giải quan hệ giữa hai bọn họ. Rất nhanh, ông ấy đã lập một nhóm chat gia đình. Đinh Nhiễm nhờ có nhóm chat mà biết được Khương Hỷ Lạc đã đi hẹn hò. Nhìn thấy tin nhắn, Đinh Nhiễm cuối cùng cũng không chịu được nữa, sau đó ôm theo bao nhiêu tâm tư về dưới nhà đợi Khương Hỷ Lạc. Khi nhìn thấy Khương Hỷ Lạc cười cười nói với tình nhân, máu ghen tự nhiên bùng nổ. Vậy nên cậu liền vội vàng tiến lên trước đưa cho Khương Hỷ Lạc một cái túi. Khương Hỷ Lạc không hề biết bên trong túi có gì, khi cô lấy thứ đồ bên trong ra. Chuyện này làm cho Trương Bình An của cô ngơ ngác, mà cô cũng lúng túng nói không lên lời. Cậu bị điên à, Đinh Nhiễm? Món đồ này để tôi tự qua lấy là được rồi, tự nhiên anh mang đến đây làm gì? À thì là chuyện lúc sáng trong căn phòng đó, tại cậu đi vội quá nên để quên, vậy nên tôi liền mang qua đây cho cậu. Những lời nói úp úp mở mở của Đinh Nhiễm khiến cho Khương Hỷ Lạc không biết nên làm thế nào. Đúng vào lúc cô đang chuẩn bị giải thích với Trương Bình An, Đinh Nhiễm lại quay đầu lại và nói: À mà này, tôi giặt sạch nó giúp cậu rồi đấy. Nỗi oan này khiến cho Khương Hỷ Lạc không có cách nào có thể giải thích được. Cô chỉ có thể bất lực nói lời xin lỗi, sau đó hoang mang chạy khỏi cái nơi xấu hổ đó. Ngày hôm sau khi Đinh Nhiễm vừa đi làm về, đã nhìn thấy Khương Hỷ Lạc dẫn Trương Bình An về nhà ra mắt bố mẹ. Chuyện này khiến cho Đinh Nhiễm rất khó chịu, nhưng vẫn phải nhẫn nhịn lại, rồi còn bắt tay với Trương Bình An. Lúc ăn cơm, bố Đinh với mẹ Khương đều hài lòng với Trương Bình An. Đinh Nhiễm nhìn thấy vậy thì bắt đầu ghen tức đố kỵ. Sau đó bố Đinh lại còn mời Trương Bình An làm phù rể. Mẹ Trương nghe thấy vậy cũng giơ tay tán thành, bởi vì tên của hai người bọn họ ghép lại chính là Bình An Hỷ Lạc, rất là phù hợp. Đây chẳng phải là Đinh Nhiễm đã tự lấy đá đập vào chân mình sao, gậy ông đập lưng ông sao? Ăn cơm tối xong, Khương Hỷ Lạc tiễn Trương Bình An xuống dưới nhà. Đinh Nhiễm thấy vậy cũng bịa lấy một cái cớ đi xuống theo. Đinh Nhiễm hỏi Khương Hỷ Lạc tại sao lại hẹn hò với Trương Bình An. Tôi để ý có vẻ như giữa hai người không hề có tình cảm. Nghe thấy như vậy, Khương Hỷ Lạc cực kỳ tức giận. Bình An sẽ trân trọng mỗi một món đồ mà tôi tặng cho anh ấy, cho dù chỉ là một món đồ nhỏ. Còn cậu thì sao? Hồi trước lúc nào cậu cũng xem thường tình cảm của tôi. Hóa ra nhiều năm trước, Trương Hỷ Lạc tặng cho Đinh Nhiễm một chiếc áo sơ mi, bên trên còn thêu tên của hai người. Không ngờ chỉ qua một cái chớp mắt, cái áo sơ mi chứa đầy tình cảm của cô đã bị tình địch mặc ở trên người, còn cố ý chạy đến trước mặt cô khoe khoang. Đây quả thực là đang chà đạp lên tấm chân tình của cô. Nói xong Khương Hỷ Lạc đã tức giận rời đi. Đinh Nhiễm nhìn thấy như vậy liền vội vàng đuổi theo muốn giải thích, nhưng lại không cẩn thận kéo phải áo con của Khương Hỷ Lạc. Cảnh tượng lập tức trở nên ngại ngùng. Khương Hỷ Lạc tức giận cầm chiếc dép lê lên, đuổi đánh Đinh Nhiễm vòng quanh khu phố. Cảnh tượng này vừa hay bị bố mẹ đang xuống lầu nhìn thấy, lại hiểu lầm rằng hai người bọn họ trời sinh đã khác nhau. Tuy nhiên hai ông bà không biết rằng, vốn dĩ chuyện hai nhà bọn họ trở thành hàng xóm với nhau, tất cả đều nằm trong kế hoạch của Đinh Nhiễm. Ban đầu lúc hàng xóm cũ vừa mới chuyển đi, Đinh Nhiễm đã cố ý lựa chọn thời cơ nhắc nhở bố rằng phòng bên cạnh đã trống. Hành động này của cậu quả nhiên có hiệu quả. Bố muốn bảo gì với Hỷ Lạc chuyển tới bên cạnh sống, như vậy thì hai nhà cũng có thể vun đắp tình cảm. Con thấy thế nào? Tùy bố. Mặc dù Đinh Nhiễm nói không vấn đề gì,
nhưng thực ra trong lòng cậu đã vui như nở hoa. Ngày hôm sau, báo cáo kiểm tra ngực của Hỷ Lạc đã có, bên trên vết ngực trái của cô có một khối u xơ, vậy nên cậu liền gọi điện thoại cho Khương Hỷ Lạc. Lúc biết được kết quả, Khương Hỷ Lạc cực kỳ hoảng sợ, cô vội vàng hỏi Đinh Nhiễm liệu có phải cắt ngực đi không. Nhìn thấy bộ dạng gấp gáp của cô, Đinh Nhiễm liền an ủi và nói, đây chỉ là một cuộc tiểu phẫu rất nhỏ, mọi chuyện đều có cậu rồi, nên không cần lo lắng. Khương Hỷ Lạc không muốn để mẹ biết bệnh tình của mình, vậy nên mới sáng sớm đã kéo hành lý chuẩn bị tới bệnh viện, nhưng lại vừa hay bị mẹ nhìn thấy. Đúng vào lúc Khương Hỷ Lạc không biết phải giải thích ra sao. Đúng lúc này Đinh Nhiễm lại xuất hiện. Cuối cùng dưới sự giúp đỡ của cậu, mới có thể đánh lừa được sự truy hỏi của mẹ Trương. Buổi tối, Đinh Nhiễm không nhìn thấy Khương Hỷ Lạc trong phòng bệnh nên vội vàng đi tìm cô. Sau đó vô tình nhìn thấy Khương Hỷ Lạc đang buồn bã đứng trên sân thượng. Đinh Nhiễm chỉ cần liếc mắt thôi cũng thấy được sự bất an của cô, sau đó liền lấy ra một cái bút, viết lên trên tay cô dòng chữ, phẫu thuật thuận lợi. Hơn nữa còn bảo đảm với cô, mình sẽ luôn ở bên cạnh cô. Sao đột nhiên cậu tốt với tôi quá vậy? Bởi vì cô là gì? Người nhà của tôi. Chúng ta sắp trở thành người một nhà với nhau rồi. Rõ ràng đây không phải là đáp án Khương Hỷ Lạc muốn. Ngày hôm sau, Đinh Nhiễm cùng với Khương Hỷ Lạc tới kiểm tra khối u ở ngực. Nhưng sau khi nhìn thấy phương pháp kiểm tra, lại làm cậu ngơ người tại chỗ. Tôi kéo nó lên rồi đè nó xuống sao? Cậu cũng thấy rõ ràng rồi mà. Đợi đến khi Khương Hỷ Lạc kiểm tra xong, lúc cô nhìn thấy Đinh Nhiễm lại càng cảm thấy ngại ngùng hơn. Rất nhanh đã tới ngày phẫu thuật. Dưới tác dụng của thuốc mê, Khương Hỷ Lạc đột nhiên mơ thấy thời gian học cấp 3. Ngày đó, cô luôn thích tìm đủ loại cớ khác nhau, mỗi ngày đều bám lấy Đinh Nhiễm như đỉa. Tuy nhiên, đúng vào lúc cô chuẩn bị tỏ tình, lại đột nhiên nghe thấy có người gọi tên mình. Lúc Khương Hỷ Lạc mở mắt ra, cái cô thấy đầu tiên chính là khuôn mặt đẹp trai ngời ngời của Đinh Nhiễm. Chuyện này khiến cô cảm thấy một cảm giác thân thiết khó hiểu. Phẫu thuật đã thành công, chỉ cần nghỉ ngơi thật tốt, vài ngày nữa là ổn định thôi. Buổi tối, Khương Hỷ Lạc đang nằm trên giường mà không sao ngủ được. Bởi vì cô nhớ lại lúc sáng nay, Đinh Nhiễm quan tâm cô tới như vậy, khiến cô không rõ đó là biểu hiện của việc cậu thích cô, hay chỉ đơn giản là sự quan tâm của người bác sĩ dành cho bệnh nhân. Nhưng đúng vào lúc lòng cô đang rối như tơ vò, mẹ Khương đột nhiên gọi video cho cô. Lúc này cô cuống cuồng nghĩ cách để che giấu chuyện mình đang nằm viện, vừa hay lại gặp được Đinh Nhiễm đang đi kiểm tra phòng. Sau khi biết chuyện, Đinh Nhiễm lập tức kéo cô chạy lên sân thượng. Bảo bối, muộn như này rồi sao con vẫn ở ngoài một mình vậy? Nguy hiểm lắm. Đồng nghiệp con đâu? Đúng lúc Khương Hỷ Lạc đang không biết phải giải thích ra sao, Đinh Nhiễm bèn vội vàng giả vờ đang ăn thịt nướng ở bên ngoài. Sau khi làm một loạt hành động kỳ quái mới thành công lừa được mẹ Khương. Đợi Khương Hỷ Lạc cúp điện thoại, hai người đều không nhịn được mà bật cười. Khương Hỷ Lạc đột nhiên cảm thấy, việc trở thành người một nhà với Đinh Nhiễm cũng không tệ lắm, vậy nên cô liền lập ra một thỏa thuận với Đinh Nhiễm. Cô nói sau này nhất định sẽ chung sống với nhau thật tốt. Nếu đã làm người một nhà, có một chuyện cậu nhất định phải làm. Chuyện gì? Em trai, gọi một tiếng chị gái nghe thử đi. Cậu đừng có quá đáng nhé. Tôi nói cho cậu biết, tôi lớn hơn cậu 3 tháng đó. Cậu đợi đó, gọi chị đi mà. Tôi nói cho cậu biết, chúng ta bằng tuổi nhau đó, cậu đừng có. Không phải, tôi lớn hơn cậu 3 tháng liền. Không lâu sau Khương Hỷ Lạc đã xuất viện, bố Đinh chuẩn bị cho cô rất nhiều đồ ăn ngon. Chỉ là bọn họ không hề biết, Khương Hỷ Lạc vừa mới làm phẫu thuật xong, nên không thể ăn được nhiều. Nhìn thấy bố Đinh gắp cho cô một miếng thịt kho, Khương Hỷ Lạc đã thèm tới rớt nước miếng. Nhưng đúng lúc cô sắp không nhịn được nữa, Đinh Nhiễm lại nhanh tay gắp miếng thịt trong bát của cô đi. Hành động này của cậu khiến bố Đinh rất tức giận. Nhìn thấy sắp bị bố mắng, Đinh Nhiễm bèn vội vàng ngầm bảo Khương Hỷ Lạc mau làm loạn lên đi. Con không ăn cơm nữa. Con cũng không ăn được nữa. Sau đó hai người bên tung bên hứng rời khỏi bàn ăn. Hành động này của hai người làm cho ông bà Đinh rất lo lắng. Sáng sớm ngày hôm sau, Đinh Nhiễm đột nhiên nghe thấy mẹ nói, Trương Bình An quyết định hôm nay sẽ chính thức tỏ tình với Khương Hỷ Lạc. Chuyện này làm cho Đinh Nhiễm cảm thấy bất an, vậy nên liền gấp gáp cầm theo quyển kế hoạch này, vội vàng chạy ra ngoài. Bên trong của quyển kế hoạch này, viết đầy những dòng tình cảm của cậu với Khương Hỷ Lạc bao nhiêu năm nay. Lẽ ra cậu muốn tới để ngăn cản hai người họ ở bên nhau, nhưng không ngờ lúc cậu vừa chạy đến nơi, lại nhìn thấy Khương Hỷ Lạc ôm chặt lấy Trương Bình An. Điều này khiến cậu có hối hận cũng đã muộn màng. Tại sao mỗi lần tôi lên kế hoạch rồi lại lên kế hoạch, nhưng cuối cùng kết quả đều là như này? Sau đó, cậu đánh dấu quyển kế hoạch đó vào trong ngăn kéo. Từ ngày hôm đó trở đi, Đinh Nhiễm luôn cố phớt lờ Khương Hỷ Lạc. Chuyện này làm cho Khương Hỷ Lạc rất khó hiểu, vậy nên bèn tới hỏi rõ ràng mọi chuyện. Tôi muốn hỏi, trước đây lúc chúng ta ở bệnh viện, rõ ràng cậu rất quan tâm tôi. Bây giờ hình như lại đang né tránh tôi. Chúng ta rốt cuộc là có quan hệ gì?
quan hệ giữa bác sĩ và người bệnh, tôi đối với bất kỳ bệnh nhân nào cũng đều như vậy cả, bao gồm cả cậu. Những lời này khiến Khương Hỷ Lạc rất đau lòng, cô cho rằng tất cả đều chỉ là do cô tự ảo tưởng ra mà thôi, nên lập tức quay người rời đi. Đinh Nhiễm vô cùng khó hiểu, rõ ràng người bị tổn thương là cậu, tại sao bây giờ lại biến thành cô tự ảo tưởng? Lúc trước việc Đinh Nhiễm từ chối lời tỏ tình của Hỷ Lạc, sở dĩ là do cậu đã vô tình nghe thấy lời cô ấy nói. Việc tôi có thể theo đuổi được Đinh Nhiễm, cũng giống như tôi đã cướp đi được một món đồ mà cậu thích vậy, khiến cho cậu tức chết. Điều này khiến Đinh Nhiễm cho rằng, việc Hỷ Lạc tỏ tình với cậu cũng chỉ vì cô hơn thua với bạn cô mà thôi. Chỉ vì một hiểu lầm nhỏ như vậy mà hai người đã bỏ lỡ nhau 10 năm. Về đến phòng, đột nhiên Khương Hỷ Lạc cảm thấy rất ấm ức, cô trách bản thân suốt ngày chỉ biết tự mình đa tình. Cứ như vậy, hiểu lầm giữa hai người càng ngày càng sâu hơn. Mẹ Khương thấy tâm trạng con gái mình không tốt, thì cho rằng cô gặp phải phiền muộn gì trong công việc. Vì vậy bà khuyên con gái bỏ việc, rồi đi nghỉ ngơi một thời gian để thư giãn đầu óc, tiện thể có thể về quê giải tỏa tâm trạng. Sau đó, Hỷ Lạc bắt đầu chuyến du lịch nói là làm ngay sau sự thôi thúc của mẹ. Buổi tối sau khi tắm rửa sạch sẽ xong, Hỷ Lạc lập tức nằm sụp xuống ngủ, hoàn toàn không hề biết bên cạnh còn có một người nữa đang ngủ. Mãi cho đến buổi sáng ngày hôm sau, hai người mới phát hiện ra sự tồn tại của người còn lại. Cậu đừng có kéo chăn của tôi. Khương Hỷ Lạc, cậu mặc quần áo mà cứ làm như không mặc vậy. Đại ca à, tôi không có mặc đồ lót. Không mặc đồ lót cũng không cần phải lớn tiếng như vậy, hàng xóm đều nghe thấy hết rồi. Vậy cậu cũng không nên mất bình tĩnh như vậy chứ. Mặc dù cậu là bác sĩ, cậu cũng đã nhìn thấy, từng khám bệnh cho tôi. Nhưng bây giờ, tình huống đâu có giống vậy đâu. Nhưng điều mà bọn họ không hề biết là, tất cả những chuyện này đều do mẹ Khương sắp đặt. Lúc đó, bà nghe thấy Đinh Nhiễm nói phải về quê tham gia hội thảo giao lưu y học, nên đã sắp xếp cho cậu vào ở trong nhà cũ của mình. Sau đó lại giục con gái từ chức, về quê thư giãn. Mục đích chính là để thúc đẩy tình cảm của hai chị em nhà Hỷ Lạc. Sau đó, Đinh Nhiễm biết được rằng Khương Hỷ Lạc đã từ chối lời tỏ tình của Trương Bình. Bây giờ, cô ấy đang là một cô gái vừa thất nghiệp lại vừa thất tình. Mẹ Khương hy vọng Đinh Nhiễm có thể quan tâm Hỷ Lạc hơn một chút. Sau khi biết được tin này, đột nhiên Đinh Nhiễm lại bùng lên một tia hy vọng. Tiếp đó, cậu bắt đầu làm công tác cổ vũ tinh thần cho Hỷ Lạc, còn đặc biệt chuẩn bị bữa sáng cho cô. Thái độ lúc nóng lúc lạnh của Đinh Nhiễm khiến Hỷ Lạc không tài nào hiểu nổi. Ăn xong bữa sáng, hai người ra ngoài chơi cùng chó con. Đúng lúc này, bạn thân của Khương Hỷ Lạc là Lục Lựu Lựu tìm đến nhà cũ của cô. Tìm hộ tớ đôi dép lê với, giày tớ thối hơn cóc chết rồi nè. Cảnh tượng đáng xấu hổ như vậy đều đã bị Đinh Nhiễm nhìn thấy hết. Đương nhiên, Lục Lựu Lựu cảm thấy xấu hổ đến không thể xấu hổ hơn. Sau đó, cô ấy mặt không cảm xúc quay lại đường cũ, giả vờ như không có gì xảy ra cả. Đinh Nhiễm cùng Khương Hỷ Lạc nhìn cảnh này mà đầu óc cứ lú như con cú. Chỉ thấy Lục Lựu Lựu lại đeo giày vào, sau đó vô cùng tao nhã quay trở lại. Khương Hỷ Lạc, tớ đến rồi đây. Trùng hợp vậy, Đinh Nhiễm cũng ở đây à? Lục Lựu Lựu, cậu làm cái gì vậy? Tự dưng quay lại lần nữa làm cái gì? Bởi vì trời quá nóng nên hai cô gái ngồi dưới gốc cây ăn kem. Bỗng Khương Hỷ Lạc vô tình nhìn thấy một đại soái ca. Lục Lựu Lựu không đeo kính nên không nhìn rõ người đến là ai. Nhưng sau khi nghe thấy Hỷ Lạc nói rằng người đó là một soái ca, nên một cha nữ như Lục Lựu Lựu muốn tiến lên bắt chuyện. Anh đẹp trai này, anh đang tìm homestay à? Tôi biết một tòa homestay không tồi đấy, có cần tôi giới thiệu cho anh không? Lựu Lựu. Là Hỷ Phi sao? Xin lỗi, tôi nhận nhầm người rồi. Đi mau, đi mau, đi mau. Thì ra lúc trước, khi Lục Lựu Lựu vừa mới tan làm thì suýt bị Kỳ Phi tông phải. Cô định lao lên nói cho ra nhẽ, thì bắt gặp gương mặt đẹp trai của Kỳ Phi. Tim Lựu Lựu lập tức đập nhanh đến phát điên. Thân là một cha nữ có tiếng trong giới, làm sao Lục Lựu Lựu có thể bỏ qua cơ hội có 102 này được. Ngày hôm đó sau khi ăn cơm xong, cô liền mời Kỳ Phi về nhà mình uống trà. Nhưng uống trà mà cô nói, lại không đơn giản chỉ là mỗi uống trà mà thôi. Chúng ta không uống trà à? Anh muốn uống trà thật à? Không. Vốn dĩ Lục Lựu Lựu chỉ định chơi đùa một chút mà thôi, ai ngờ Kỳ Phi lại thật sự nảy sinh tình cảm với cô. Vì vậy anh ấy điên cuồng theo đuổi Lục Lựu Lựu. Vì để tránh mặt của Kỳ Phi, tránh sự theo đuổi của cậu ta, Lục Lựu Lựu không còn cách nào khác ngoài chạy về quê tìm Khương Hỷ Lạc. Về đến nhà, Lục Lựu Lựu làm ra vẻ như vừa mới ngủ dậy, nét diễn vô cùng vụng về. Chẳng ngờ Kỳ Phi không nhiều lời trực tiếp vạch trần Lựu Lựu, bởi vì đôi giày cao 10 cm trên chân cô đã nói rõ rằng không phải cô mới vừa ngủ dậy. Nghe thấy lời này, Lục Lựu Lựu cũng không buồn diễn nữa, cô khuyên Kỳ Phi đừng có bám cô nữa. Không ngờ Kỳ Phi lại nói anh đến đây không phải để tìm cô. Đúng lúc này Đinh Nhiễm quay trở lại. Bây giờ bốn người mới biết rằng thì ra mọi người đều quen biết nhau cả. Sau đó, Lựu Lựu và Kỳ Phi bắt đầu cãi nhau, chủ đề chỉ xoay quanh mỗi việc uống trà, khiến cho Khương Hỷ Lạc ở bên kia cảm thấy vô cùng ngại ngùng. Hai người có biết uống trà có nghĩa là gì không? Chúng tôi
không muốn biết. Không phải anh có ý nào hay sao? Ít ra lúc uống trà anh cũng rất là vui vẻ mà. Chẳng lẽ em không vui vẻ à? Chẳng lẽ chỉ có một mình anh vui à? Tôi có vui mà. Vậy nên tại sao cứ phải yêu đương làm cái gì chứ? Cái gì mà cứ phải yêu đương hả? Đều là đàn ông cả. Em hỏi Đinh Nhiễm mà xem, có phải yêu đương sẽ càng vui hơn không? Tôi không biết. Đinh Nhiễm nói không biết tức là không vui vẻ gì cả. Cậu ấy không yêu thì làm sao mà biết được chứ? Cậu hẹn hò mấy lần rồi? Chưa từng hẹn hò. Hả? Lục Lựu Lựu không thể chấp nhận được nữa, nên buổi tối cô đến tìm Đinh Nhiễm và trực tiếp nói cho cậu biết chuyện năm đó. Lúc đầu, vào buổi tiệc đêm của lễ tốt nghiệp, đúng vào lúc Khương Hỷ Lạc chuẩn bị tỏ tình với Đinh Nhiễm, thì đột nhiên bị tình địch gọi đến một góc nói chuyện. Cậu có dám cược với tôi không? Nếu như cậu tỏ tình với Đinh Nhiễm thất bại, thì sau này đừng dây dưa với cậu ấy nữa. Vô vị, ai thèm cược với cậu cái này chứ? Tôi và Đinh Nhiễm đều là người có thể thi được điểm cao, dựa vào điểm số của chúng tôi, có đến 9 phần là có thể đỗ vào đại học y khoa. Cậu thì được bao nhiêu điểm chứ? Cậu có đỗ nổi đại học không? Cậu cứ bám lấy người ta như vậy mà không thấy mất mặt à? Tôi mất mặt cái gì? Nếu như mọi người đều đã tốt nghiệp rồi, nếu như tôi có thể theo đuổi được Đinh Nhiễm, cậu theo đuổi được Đinh Nhiễm thì sao? Nếu như tôi theo đuổi được Đinh Nhiễm, thì cũng giống như tôi đã cướp được thứ gì đó mà cậu thích vậy. Làm cậu tức chết. Thế nhưng Đinh Nhiễm chỉ nghe thấy nửa câu sau của Khương Hỷ Lạc. Cậu hiểu lầm Hỷ Lạc tỏ tình với mình chỉ là vì muốn thắng cược, nên mới từ chối cô trước mặt mọi người. Lúc này Đinh Nhiễm mới biết cậu đã hiểu lầm Khương Hỷ Lạc. Lục Lựu Lựu lại nói tiếp. Năm đó, chuyện khiến Khương Hỷ Lạc buồn nhất không phải là bị từ chối lời tỏ tình, mà là chuyện cậu đem chiếc áo sơ mi do chính tay cô thêu tặng cho Hứa San San. Nghe đến đây, Đinh Nhiễm lập tức giải thích. Năm đó, sau khi từ chối Khương Hỷ Lạc, thì cậu bắt gặp Hứa San San bị rơi xuống hồ bơi, cũng chính cô ta là người đã cướp chiếc áo sơ mi đó đi. Không ngờ cô ta lại tâm cơ đến mức chạy đến chỗ Khương Hỷ Lạc khoe khoang, khó trách tại sao Khương Hỷ Lạc lại từ bỏ mình như vậy. Sau khi biết hết chân tướng mọi chuyện, Đinh Nhiễm mới hiểu ra rằng, giờ chính mình mới là người gây ra sự chia cách 10 năm với Khương Hỷ Lạc. Vì để bù đắp những gì đã đánh mất thời gian qua, Đinh Nhiễm quyết định bù đắp cho Khương Hỷ Lạc, thề rằng phải để cho cô ấy thấy được điểm tốt của mình. Hôm nay, Khương Hỷ Lạc và Lục Lựu Lựu đi dự buổi họp lớp, không ngờ lại nghe thấy bạn nam cùng lớp sỉ nhục Đinh Nhiễm. Trong lúc tức giận, Khương Hỷ Lạc đã dạy dỗ cho tên bạn đó một trận, cô trực tiếp lột bộ tóc giả của hắn xuống, đây cũng chính là bí mật lớn nhất của hắn. Thế nhưng đến khi Đinh Nhiễm đến buổi họp lớp, Khương Hỷ Lạc đã khiến cho tên kia say mềm. Đinh Nhiễm thấy Khương Hỷ Lạc vì mình chủ trì công đạo, trong lòng càng thêm rung động say đắm hơn. Trên đường về nhà, lúc đi qua bờ hồ, Khương Hỷ Lạc nhảy nhót vui đùa giữa một bầu trời đom đóm. Ánh mắt của Đinh Nhiễm lúc này tràn ngập sự yêu chiều dành cho người con gái này. Đột nhiên cậu nhớ lại năm đó, khi còn là học sinh hai người cũng từng như vậy, cùng là chỗ này, cùng là buổi đêm trời đầy đom đóm. Thật may là xa cách 10 năm, nhưng tôi và cậu, chúng ta đều vẫn ở đây. Sau đó hai người dựa vào nhau ngắm nhìn cảnh đêm, giống y như những cặp đôi đang yêu nhau vậy. Bên trong mắt cậu hình như có sao đấy. Hồi cấp 3, cậu cũng từng nói với tôi như vậy. Đâu có giống. Có gì không giống? Hình như tôi vẫn thích cậu. Cặp đôi này vừa mới chạm môi nhau, vừa hay cảnh này đã bị dì Tư trông thấy. Hỷ Lạc, bọn trẻ các cháu, đến đây nghịch nước cái gì, hôn hít cái gì? Dì Tư, không phải như những gì dì nhìn thấy đâu. Hỷ Lạc, con lừa dì Tư làm gì chứ? Dì cũng đâu phải người ngoài đâu, chẳng lẽ dì sẽ như Tiểu Trương, không đứng về phía con à? Con cứ nói thẳng là có bạn trai đi, không phải là được rồi sao? Đúng vào lúc Khương Hỷ Lạc đang định giải thích, không ngờ Đinh Nhiễm lại nắm lấy tay cô. Dì Tư cũng không phải người ngoài. Nếu như chúng ta đã đến với nhau rồi thì không cần phải giấu gì ấy đâu. Không ngờ Đinh Nhiễm lại thẳng thừng nói ra chuyện yêu đương của hai người như vậy. Nhưng Khương Hỷ Lạc lo chuyện này sẽ bị mẹ biết, lúc đó sẽ không biết phải giải thích như thế nào. Vào buổi tối ngày hôm trước, Khương Hỷ Lạc cùng Lục Lựu Lựu đến tham gia buổi họp lớp. Đinh Nhiễm thấy cô uống say nên đưa cô về nhà trước. Nhưng không ngờ trên đường về nhà, Khương Hỷ Lạc lại chớp thời cơ hôn Đinh Nhiễm. Sau đó, về đến nhà, Đinh Nhiễm còn vô cùng tận tâm chăm sóc cho con sâu rượu này. Đợi đến khi Khương Hỷ Lạc đã ngủ say, Đinh Nhiễm phát hiện ra hai quyển sách cũ của Khương Hỷ Lạc trên giá sách. Cậu bỗng nhớ lại chuyện xưa, lúc đó Khương Hỷ Lạc vô cùng vui vẻ đến tìm cậu. Cô nói rằng cô phát hiện hai quyển sách này, khi ghép lại sẽ thành tên của cậu. Nhưng lúc đó Đinh Nhiễm không hề hiểu câu nói đó có ý gì. Thì ra có tên của mình là có ý này. Mãi cho đến lúc này cậu mới tỉnh ngộ, thì ra 10 năm trước, Khương Hỷ Lạc cũng thích mình. Đột nhiên cậu cảm thấy vô cùng áy náy. Buổi sáng ngày hôm sau, do tối qua uống quá say, nên Khương Hỷ Lạc hỏi Lục Lựu Lựu, xem tối qua cô có làm ra chuyện gì quá đáng hay không? Tại sao ánh mắt Đinh Nhiễm nhìn cô lại cứ kỳ kỳ?
Nhưng lúc này, Lục Lựu Lựu đang chìm đắm trong tình yêu, nên chẳng có tâm tư đâu để ý đến cô nữa. Đột nhiên Khương Hỷ Lạc cảm thấy cả người đều bất ổn lạ thường. Đợi sau khi mọi người ăn sáng xong, Đinh Nhiễm đưa Khương Hỷ Lạc đến vườn trường cũ. Tôi vẫn nhớ, học kỳ 2 năm thứ 3, chúng ta thường đụng phải nhau ở cửa thôn. Lúc đó xe đạp của tôi rất hay bị hỏng nên đành phải đi bộ đi học. À, tôi cũng có nhớ, chiếc xe suốt ngày hỏng đó mãi mà cậu không chịu thay đi. Thế nhưng Khương Hỷ Lạc lại không hề biết rằng, những lần gặp nhau ngẫu nhiên ấy thực ra đều là Đinh Nhiễm cố ý đợi cô, và chuyện xe đạp bị hỏng cũng chỉ là một câu nói dối mà thôi. Cậu làm như vậy cũng là vì muốn hai người được ở gần nhau nhiều hơn. Từng ở nơi quen thuộc này, Đinh Nhiễm đã lỡ mất một Khương Hỷ Lạc. Vậy nên hôm nay, cậu muốn hàn gắn lại mối tình đã bỏ lỡ suốt 10 năm ngay tại nơi này. Đúng vào lúc cậu định tỏ tình với Khương Hỷ Lạc, đột nhiên Khương Hỷ Lạc trông thấy dì Tư ở dưới ruộng ngô nhìn lên. Điều này khiến cô cảm thấy lo lắng. Lúc trước, chính dì Tư là người đã giới thiệu Trương Bình An cho cô. Khương Hỷ Lạc sợ dì Tư sẽ trách cô vì đã từ chối Trương Bình An, nên muốn nhanh chóng chạy khỏi chỗ này. Không ngờ lúc này cô lại bị trượt chân, may mà phản ứng của Đinh Nhiễm nhanh nhạy, kéo Khương Hỷ Lạc đang chuẩn bị rơi xuống hồ. Cứ như vậy, khoảng cách của hai người bỗng ngắn lại. Đinh Nhiễm nhìn người con gái mình thích 10 năm qua ở trước mắt. Khoảnh khắc này cậu không thể kìm nổi lòng mình nữa, cứ vậy hôn lên môi Khương Hỷ Lạc. Đúng lúc Khương Hỷ Lạc đang ngạc nhiên thì đột nhiên dì Tư lại xuất hiện. Khương Hỷ Lạc bị giật mình nên lỡ tay đẩy Đinh Nhiễm xuống hồ, vì vậy mới có cảnh ban nãy. Về đến phòng, Khương Hỷ Lạc liên tục nhắc nhở bản thân phải bình tĩnh lại, không được rơi vào trầm mê bất ngộ nữa. Nhưng lúc này, Đinh Nhiễm lại đến tìm cô một lần nữa, Khương Hỷ Lạc bỗng chốc trở nên hoang mang. Chúng ta nói chút chuyện ở hồ bơi đi. Hồ bơi thì có chuyện gì chứ? Sao tôi lại chẳng nhớ gì nhỉ? Đối mặt với từng bước chân của Đinh Nhiễm, Khương Hỷ Lạc lo lắng đến mức ngã nằm xuống giường. Đinh Nhiễm cũng thuận thế tiến sát về phía Khương Hỷ Lạc. Vào khoảnh khắc bốn mắt nhìn nhau, không khí trong phòng bỗng tràn ngập mùi vị của tình yêu. Chuyện tất yếu tiếp theo chính là cảnh nam nữ chính, môi chạm môi kề cận. Đúng lúc này, Khương Hỷ Lạc mở to hai mắt, hóa ra vừa rồi chỉ là mơ mà thôi. Nhưng tại sao cô lại có giấc mơ kỳ cục như vậy chứ? Đến bản thân cô cũng không hiểu tại sao. Kể từ lúc đó, Khương Hỷ Lạc luôn tránh né Đinh Nhiễm. Đinh Nhiễm thấy vậy quyết định sẽ không do dự nữa, cậu lấy hết dũng khí để tỏ tình với Khương Hỷ Lạc. Anh thích em. Khương Hỷ Lạc đối diện với lời tỏ tình đột ngột này, cô tưởng rằng Đinh Nhiễm lại muốn giễu cợt mình, thế là cô nhanh chóng chạy lên lầu. Nhưng Đinh Nhiễm không dễ dàng bỏ cuộc như thế, anh cũng chạy theo cô lên lầu rồi hỏi Khương Hỷ Lạc có muốn xuống lầu uống trà không? Uống trà sao? Không, không uống. Uống trà thật à? Vậy được. Sau đó hai người cùng nhau xuống lầu, Khương Hỷ Lạc hỏi anh ấy vì sao lại chọn làm ở khoa Vú. Đinh Nhiễm nói với cô, từ nhỏ đã thích lên kế hoạch hoàn hảo cho mọi chuyện, nhưng cho dù có lên kế hoạch như thế nào, thì vẫn có chuyện ngoài ý muốn xảy ra. Đó chính là tỏ tình với Khương Hỷ Lạc. Vì vậy sau khi phân công công tác, anh theo phân công đến khoa Vú làm việc. Trong lúc hai người đang nói chuyện, Đinh Nhiễm lấy hết can đảm muốn tỏ tình thêm một lần nữa, nhưng lại bị Lục Lựu Lựu về đến nhà cắt ngang. Mặc dù Khương Hỷ Lạc hiểu được suy nghĩ của Đinh Nhiễm, nhưng bây giờ cô ấy không thể đồng ý với anh ấy. Bởi lúc đầu Đinh Nhiễm chỉ vì một câu nói của cô ấy mà cãi nhau với cô ấy suốt 10 năm, cô ấy cảm thấy thực ra Đinh Nhiễm không hề thích mình. Vì để cả hai suy nghĩ thật kỹ xem có nên ở bên nhau không, Khương Hỷ Lạc trốn về thành phố cùng với Lục Lựu Lựu. Đợi đến khi Đinh Nhiễm tham gia hội nghị về thì trong nhà đã không một bóng người, chỉ có một mảnh giấy của Khương Hỷ Lạc để lại. Tôi đã gửi Giang Giang đến nhà mợ tư của tôi rồi. Đến con chó cũng không để lại cho mình. Không lâu sau Đinh Nhiễm cũng từ quê về lại nhà. Khi hai người vừa gặp mặt, Đinh Nhiễm vội vã hỏi Khương Hỷ Lạc suy nghĩ thế nào rồi. Vừa nghe thấy câu này Khương Hỷ Lạc liền nói mẹ cô ấy sắp gả cho bố anh ấy rồi. Vì không để mẹ mình bị người khác bàn tán, nên cô ấy quyết định sẽ chỉ coi cậu như người nhà. Là sao? Chúng ta không thể yêu đương. Bởi vì chúng ta sắp trở thành chị em rồi. Ai trở thành chị em với em chứ? Là vì bố mẹ chúng ta ở bên nhau, nên em không muốn ở bên anh đúng không? Bố mẹ chúng ta tái hôn thì chúng ta là người một nhà, chúng ta ở bên nhau thì chúng ta vẫn là người một nhà. Có gì khác biệt sao? Sao lại không? Bố mẹ kết hôn, hai đứa con lại ở bên nhau, sẽ trở thành mối quan hệ như thế nào chứ? Mối quan hệ yêu đương chứ sao? Nhưng người khác không nghĩ thế. Đinh Nhiễm không thể nào chấp nhận chuyện này, anh quyết định đã đến lúc dùng biện pháp mạnh. Thế là Đinh Nhiễm đẩy Khương Hỷ Lạc vào bàn rồi ôm lấy cô ấy. Cho dù Khương Hỷ Lạc có kháng cự như thế nào cũng không thoát ra được. Đinh Nhiễm nhân cơ hội này một lần nữa bày tỏ tâm ý của mình. Hành động này của Đinh Nhiễm làm cho Khương Hỷ Lạc ngơ ra một lúc. Đúng lúc Đinh Nhiễm đang định hôn, thì Khương Hỷ Lạc lấy lại tinh thần rồi dẫm vào chân anh ấy. Khương Hỷ Lạc, sao em lại dẫm lên chân anh thế? Anh xem phim nhiều quá rồi đấy, anh với em có quan hệ gì? Anh đang định làm gì đấy?
không định làm gì cả. Chỉ là nhìn thấy người mình thích nên muốn hôn thôi. Còn em nhìn thấy người mình ghét là muốn đánh đấy. Nhưng Đinh Nhiễm không dễ dàng từ bỏ như thế, mà ngược lại ngày càng theo đuổi Khương Hỷ Lạc cuồng nhiệt hơn. Không chỉ mua đồ ăn đêm cho cô ấy khi cô ấy tăng ca, mà mỗi ngày còn chuẩn bị đồ ăn sáng cho cô ấy. Những việc này làm cho Khương Hỷ Lạc cảm thấy rất phiền lòng, cho nên cô ấy quyết định giở trò trêu chọc Đinh Nhiễm. Khương Hỷ Lạc cầm lấy tay Đinh Nhiễm đặt lên cổ mình. Chú Đinh, Đinh Nhiễm bóp cổ cháu. Anh ấy bóp cổ cháu. Con. Bố. Đứng lại. Bố, nghe con nói đã. Đứng lại. Buổi sáng ngày hôm sau, bố Đinh quyết định sẽ đi du lịch với mẹ Khương. Ông ấy sợ sau khi mình đi Khương Hỷ Lạc sẽ bị Đinh Nhiễm bắt nạt, nên ông đã đưa cho Khương Hỷ Lạc một chiếc hộp, nói cho cô ấy biết từ nhỏ Đinh Nhiễm đã sợ côn trùng. Nếu như Đinh Nhiễm làm cho cô ấy tức giận thì lấy cái này ra dọa anh ấy. Sau đó Khương Hỷ Lạc vào phòng Đinh Nhiễm, muốn dùng chiếc hộp đó dọa thử Đinh Nhiễm một lần. Không ngờ cô lại nhìn thấy bản kế hoạch của Đinh Nhiễm. Ở trong đó có tất cả ký ức của hai người họ. Khương Hỷ Lạc xem xong không kìm được mà lúc khóc lúc cười. Đang xem dở thì cô ấy nhận được điện thoại của Tề Phi. Từ đây cô biết được Đinh Nhiễm gặp chuyện. Nghe điện thoại xong cô ấy liền nhanh chóng chạy đến. Thấy Hỷ Lạc đến, hai người đàn ông bắt đầu diễn. Không phải tớ nói rồi sao, đừng nói cho cô ấy biết. Cậu bị thương nặng như thế rồi còn không cho tớ nói cho cô ấy biết. Bị thương nặng sao? Không phải anh là bác sĩ à, sao lại để bản thân thành thế này? Anh đau đầu quá. Sau đó Khương Hỷ Lạc đưa Đinh Nhiễm về nhà. Nhưng về đến nhà Đinh Nhiễm lại bắt đầu giả vờ đau đầu, thành công tựa đầu vào vai Khương Hỷ Lạc. Nhưng lại bị Khương Hỷ Lạc đẩy ra, anh ấy lại lấy cớ đau đầu, sau đó nằm gối đầu lên chân Khương Hỷ Lạc nghỉ ngơi. Hành động của anh ấy làm cho Khương Hỷ Lạc cảm thấy rất bất lực, cho dù cô ấy làm thế nào anh ấy cũng không ngồi lên. Không còn cách nào khác, Giang Hỷ Lạc chỉ có thể nói những lời giấu kín trong tim. Em rất thích anh. Quá khứ rất thích anh. Hiện tại cũng thế. Lúc ở quê, lần đầu tiên anh nói thích em. Em cả một đêm đó không ngủ được. Còn tưởng là anh nói đùa. Anh làm sao có thể thích em được chứ? Anh nói những lời đó còn làm em tưởng rằng anh đã chuẩn bị kỹ cho cuộc gặp lại của hai ta. Nhưng mà Đinh Nhiễm, em muốn anh đường đường chính chính biểu hiện ra là anh thích em. Em không cảm nhận được anh thích em. Nghe xong những lời này, Đinh Nhiễm mới nhận ra được sai lầm của mình. Sau khi quay lại, anh vẫn luôn hỏi em. Hỏi em lúc nào thì chúng ta có thể ở bên nhau. Em cảm thấy tủi thân lắm. Em cảm thấy em dựa vào cái gì? Dựa vào cái gì mà trước kia em thích anh mà bị anh từ chối? Bây giờ anh nói anh thích em, thì em lại phải đồng ý ở bên anh sao? Em cũng có lòng tự trọng mà. Nghe xong Đinh Nhiễm giải thích với cô ấy rằng trước kia mình không đồng ý là vì lòng tự tôn mà từ chối lời tỏ tình của cô, cũng không nên viết chi chít những kế hoạch nhàm chán đó, làm cho cả hai lãng phí 10 năm. Anh ấy hy vọng Khương Hỷ Lạc tha thứ cho mình, cho anh ấy thêm một cơ hội nữa, chỉ một cơ hội thôi là đủ rồi. Vậy anh cho em một lý do. Vì sao phải ở bên anh? Khương Hỷ Lạc, anh có rất nhiều lời yêu thương muốn nói với em. Nhiều tới mức nói cả đời cũng không hết được. Nghe được những lời này, Khương Hỷ Lạc cảm thấy vô cùng vui vẻ, sau đó đồng ý ở bên anh ấy. Nhưng không ngờ lúc hai người đang thân mật thì bố Đinh quay về nhà lấy căn cước. Ông ấy sợ trễ chuyến bay thế là trực tiếp xông vào phòng để tìm. Trong lúc cấp bách, Đinh Nhiễm bảo Khương Hỷ Lạc trốn vào trong nhà vệ sinh, nhưng lại không cẩn thận bật đèn trong đó lên. Sau đó thì cảm thấy sợ hãi tắt đèn trong đó đi. Có người à? Đinh Nhiễm liền phủ nhận chuyện này. Anh ấy hoảng loạn bảo đường dây điện có vấn đề, nhưng bố anh ấy không tin lời anh ấy, muốn vào trong đó kiểm tra. Đúng lúc này thì mẹ Khương đi vào giục ông ấy nhanh lên. Thấy thế bố Đinh mới từ bỏ việc vào trong kiểm tra. Nhìn thấy bố mẹ đã đi, hai người mới thở phào nhẹ nhõm. Đinh Nhiễm hỏi cô ấy vì sao không dám công khai chuyện hai người họ yêu nhau. 30 năm trước mẹ em với bố anh là người yêu, có thể đi đến ngày hôm nay. Bà ấy đã hạ quyết tâm rất lớn. Bây giờ nói cho bọn họ biết chắc chắn sẽ gây thêm rắc rối. Chúng ta tìm một cơ hội nào đó. Em nghĩ là đợi họ kết hôn xong, rồi chúng ta sẽ nói cho họ biết. Vậy chúng ta yêu đương lén lút à? Cặp đôi chị em khác cha khác mẹ vừa mới xác nhận mối quan hệ, thì không ngờ người mẹ vừa đi du lịch đột nhiên quay về. Trong lúc gấp rút, Khương Hỷ Lạc đạp Đinh Nhiễm xuống dưới giường, sau đó giả vờ như mình vừa mới ngủ dậy. Mẹ nhớ con quá đi. Con cũng nhớ mẹ lắm.
Mẹ Khương vừa định đi kéo rèm cửa ra thì bị Khương Hỷ Lạc ngăn lại. Vì để mẹ không phát hiện ra Đinh Nhiễm, Khương Hỷ Lạc giả vờ là mình đau bụng, muốn mẹ giúp mình đi lấy thuốc. Nhìn thấy mẹ đã rời đi, cô ấy quay người lại xin lỗi Đinh Nhiễm vì hành động thô lỗ đó. Chúng ta đường đường chính chính yêu đương mà, bảo bối à. Mẹ. Vì sợ mẹ phát hiện ra điều bất thường trong phòng, Khương Hỷ Lạc viện cớ mình đau bụng là vì đói, sau đó kéo mẹ ra ngoài tìm cái gì để ăn, để lại Đinh Nhiễm ở một mình trong phòng. Một lúc sau, Khương Hỷ Lạc lại một lần nữa xin lỗi Đinh Nhiễm và hứa chỉ cần bố mẹ họ kết hôn xong, sẽ thừa nhận với bố mẹ tất cả mọi chuyện của bọn họ. Hôm nay, đột nhiên mẹ Khương hỏi Khương Hỷ Lạc có phải là có thai rồi không? Khương Hỷ Lạc nghe xong liền bị sặc. Bởi vì lúc nãy bà ấy thấy trong phòng Khương Hỷ Lạc có mấy quyển sách liên quan đến con cái. Mặc dù thế, nhưng mẹ Khương không hề trách cô ấy có thai trước khi cưới, ngược lại muốn gặp con rể tương lai. Việc này khiến cho Khương Hỷ Lạc vô cùng xấu hổ. Hỷ Lạc, con yêu đương lúc nào thế? Lúc nào vậy? Lúc nào con dẫn bạn trai về nhà cho chúng ta gặp mặt đi. Có phải là Tiểu Trương không? Liên quan gì đến anh ta chứ? Hỷ Lạc, chú Đinh có thể nuôi đứa bé. Khương Hỷ Lạc thấy hai người càng nói càng không theo thói thường, nên chỉ có thể nói rằng Lục Lựu Lựu mang thai. Cô ấy chỉ là mua sách về đọc để phổ cập kiến thức làm cha mẹ cho cô ấy. Tin này làm cho cả nhà cảm thấy vô cùng mất mát. Không phải con à? Sao có thể là con chứ? Cũng đúng. Từ nhỏ Lựu Lựu đã thích thằng nhóc Chiêu ra rồi. Không giống con. Hồi đi học tỏ tình còn bị từ chối. Ây da, sao có thể là con? Tên tiểu tử đó đúng là không có mắt. Chính là con chú đó. Sau đó Khương Hỷ Lạc muốn nhanh chóng bỏ qua cái chủ đề xấu hổ này, nên liếc mắt muốn Đinh Nhiễm giúp mình. Thấy thế Đinh Nhiễm liền hiểu ý của cô ấy. Sau đó hai người bắt đầu diễn, ở trước mặt bố mẹ giả vờ cãi nhau. Việc này làm cho bố Đinh và mẹ Khương như lọt vào trong sương mù. Mẹ, chú Đinh, hôm nay con phải xử đẹp Đinh Nhiễm mới được. Ê, Đinh Nhiễm, thích thì chơi tới luôn đi. Hành động này của Khương Hỷ Lạc làm cho hai ông bà hoang mang, nhanh chóng chạy đến khuyên ngăn. Em ghét bỏ anh thật đấy à? Sao có thể chứ? Tình huống bắt buộc mà. Đột nhiên trong phòng vang lên âm thanh tiếng sách rơi, làm cho bố mẹ ở bên ngoài cảm thấy rất bất lực, trong lòng nghĩ, không biết bao giờ hai đứa này mới có thể chung sống hòa thuận đây. Nhưng lại không biết rằng, hai người này vì để ở riêng với nhau, mà đến cả đi mua dầu ăn cũng không bỏ qua. Ở trước mặt bố mẹ giả vờ cãi nhau xem ai đi mua, làm cho bố Đinh đau hết cả đầu, sau đó phát lì xì trong nhóm chat, để mỗi người đi mua một chai về. Nói là đi mua dầu ăn, nhưng hai người vừa đi xuống lầu đã bắt đầu ôm ôm ấp ấp, nếu không làm gì có ai đi mua dầu ăn mà mất tận 1 tiếng chứ. Lúc hai người về đến cửa nhà, Đinh Nhiễm vẫn còn không đúng đắn, không ngờ đúng lúc này bố Đinh cũng vừa từ bên ngoài về, tình cờ chứng kiến cảnh hai người đang liếc mắt đưa tình. Khương Hỷ Lạc nhanh chóng vặn tay ép Đinh Nhiễm lên tường. Đinh Nhiễm, tôi cảnh cáo anh đừng có mà chọc tức tôi mà dùng thêm chút lực nữa là tay anh xong rồi. Chú Đinh, chú yên tâm, cháu đã khống chế lực tay rồi. Sẽ không ảnh hưởng gì đến việc anh ấy làm phẫu thuật đâu. Bố Đinh nhìn thấy cảnh này thì cảm thấy rất hoang mang. Khương Hỷ Lạc lập tức lấy chai dầu ăn đưa cho bố Đinh, sau đó chạy nhanh vào nhà. Cô bé này mạnh tay phết. Ngày hôm sau, mẹ Khương vô tình nghe thấy con gái đang gọi điện thoại. Nhìn thấy dáng vẻ ngốc nghếch của con gái, bà ấy nghi ngờ con gái mình đang yêu đương, nên đã nhanh chóng gọi điện thoại cho bố Đinh, vô cùng vui vẻ nói chuyện này cho ông ấy biết. Vì để xác thực chuyện này, bà ấy cùng với bố Đinh lén lút theo dõi Khương Hỷ Lạc. Quả nhiên thấy cô ấy cùng với một thanh niên mặc đồ đen đang ôm ấp. Vào lúc hai người đang định hôn nhau, mẹ Khương không cẩn thận bị vấp chân, dọa cho Đinh Nhiễm phải quay người chạy đi. Sao bạn trai con lại chạy đi vậy? Bạn trai nào cơ, mẹ nhìn nhầm rồi. Không thể nào, chú cũng thấy mà. À, chú nói người đàn ông đó sao? Chỉ là người qua đường thôi, anh ta hỏi đường thôi. Người qua đường, hỏi đường. Còn ôm ôm ấp ấp. Không có ôm ấp mà. Nghe lời giải thích của cô ấy, đừng nói mẹ Khương không tin, đến tôi nghe xong cũng không tin ấy chứ. Về đến nhà, hai mẹ con còn vì chuyện này mà cãi nhau một trận. Bởi vì bà ấy cảm thấy, con gái mình yêu đương mà cứ phải trốn trốn tránh tránh, có phải là đã làm chuyện gì thất đức rồi không? Mặc dù thấy mẹ hiểu lầm mình như thế, nhưng Khương Hỷ Lạc vẫn kiên định với lập trường của mình, đợi mẹ và chú Đinh kết hôn xong rồi nói. Nhưng việc làm cho Khương Hỷ Lạc không ngờ đến là, khi mẹ Khương giúp Đinh Nhiễm thu dọn chăn gối, đột nhiên phát hiện ra chăn gối của Đinh Nhiễm có màu sắc giống y hệt với cái từng xuất hiện trong nhà mình. Điều này làm cho bà ấy đoán ra được cái gì đó. Đúng như dự đoán, đêm đó đã bị mẹ Khương nhìn thấy, bà ấy muốn đến đó hỏi rõ ràng nhưng lại bị bố Đinh ngăn cản lại. Ngày hôm sau trong lúc ăn sáng bà ấy không chịu nổi mà hỏi. Bảo bối, con có dự định kết hôn với Đinh Nhiễm không?
Hai đứa không cần kinh ngạc như thế, giấu thế nào thì vẫn có kẽ hở. Với lại vẻ mặt giả vờ của Đinh Nhiễm cũng chẳng ra làm sao cả. Nhìn thấy chuyện đã bị bại lộ, hai người cũng không tiếp tục giả vờ nữa, sau đó thừa nhận hai người đã yêu thầm nhau 10 năm rồi. Khương Hỷ Lạc giải thích, muốn giấu hai người họ là vì không muốn mẹ vì mình mà từ bỏ hạnh phúc với bố Đinh. Nhưng mẹ Khương lại nói, bố và mẹ không chia tay, bố mẹ cũng tác thành cho hai đứa. Ý của bố mẹ là, nếu như hai đứa quyết định kết hôn, không bằng chúng ta kết hôn cùng nhau đi. Cùng nhau kết hôn. Thời gian này đúng là mọi người cùng vui, thân càng thêm thân. Thế là 6 người cùng nhau đi đăng ký kết hôn chung một ngày. Chúng tôi kết hôn rồi. Sau khi kết hôn, Khương Hỷ Lạc và Đinh Nhiễm về quê hưởng tuần trăng mật, còn bố Đinh với mẹ Khương muốn đi tìm lãng mạn của tuổi trẻ, nên đã quyết định đi du lịch. Hóa ra những người yêu nhau cuối cùng cũng về với nhau. Mặc dù đã muộn nhiều năm như thế, nhưng chỉ cần bắt được thì sẽ không bao giờ buông tay nữa. Bộ phim đến đây kết thúc. Ong Mật xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video lần sau.